Xin được gửi lời chào thân ái đến quý vị cùng với chúng tôi qua phóng sự cộng đồng đặc biệt ngày hôm nay. Chúng tôi hiện nay đang ở trên con đường Monjo kế bên của Liberty Park. Và chắc là quý vị thấy con đường Monjo nằm ở đây. Và phía bên đối diện bên kia là thành phố Westminster City. Và kế bên đây là First Bank. Và cái miếng đất ở bên đây là vấn đề hôm nay chúng tôi gửi đến quý vị trong phóng sự cộng đồng đặc biệt. Chắc quý vị thấy cái đường trắng ở đó là cái lần ranh giới mà chúng tôi không thể trespassing vào đó được, vì đó là miếng đất đã được bán cho First Bank, quyền sở hữu của First Bank. Và đặc biệt hôm nay thì kính thưa quý vị, chúng tôi có sự hiện diện của một trong những người dân của thành phố Westminster. Very nice to meet Madame Jill in this show. Nice to meet you too. Thank you. Can you tell a little bit about you, please? Yes, my name is Jill Dominiguez. I was actually born in this city, although I won't give away the year. I see. Tôi muốn giới thiệu tôi có tên là Jill Dominiguez và tôi là một người công dân ở thành phố Westminster này. Và how long you have been involved with this city? Politically, I've been involved for 27 years because that's when I bought my first home. I see. Đây là cái điều mà 27 năm qua tôi đã gắn liền với thành phố này và tôi trở thành người dân của thành phố vì tôi đã mua cái nhà ở đây. So how often you come in this place, Jill? Quite often. So both my husband and I have used this park on a daily basis. I have a dog, as you can see, and so we walk the park. And I drive by it every single day on my way to work. There's not a day I am not looking at this park. Tôi và chồng tôi thì có thể nói hình như hàng ngày đi qua cái công viên này. Tôi thường đi bộ ở đây, cũng giống như con chó của tôi cũng ra đây chơi. Thì có thể nói không ngày nào mà tôi không có thể nói là không thấy hình ảnh của cái công viên park này. How Jill, you know, how often, you know, you follow the activity of this city, you know? Almost every week. So every not week? only do I have a subscription to their website and download the city council agenda, I actually read the city council notes. I read the police department notes. Tôi là một cái công dân ở đây, thành ra tôi theo dõi hàng tuần lễ tất cả những sự sinh hoạt của thành phố này, ngay cả hội đồng của thành phố cũng giống như là sở cảnh sát ở đây, vì chắc quý vị biết tôi là công dân ở đây. So it's very nice to meet you here, and we got a couple of few things. What I ask you, if you don't mind, you can share, you know, this show. And we are from the SET television, and we got, you know, on air directly to San Jose and Houston, and we got about a lot of country in the world follow up on YouTube. I'm feeling honored. Thank you. Bà, tôi nói là cái đài truyền hình của chúng tôi có gửi hình đi từ đến thành phố San Jose, Houston và các quốc gia khác trên cái hệ thống YouTube, và bà Jill cho biết là bà rất vinh dự được có mặt trong chương trình hôm nay. Okay, clearly, you know, we find out this land in your left side haven't been sold to any, you know, single person. Did you ever hear about us? Never until it came out in the media. To be honest with you, I was shocked. I follow it all the time, and to find out that it was hidden in a consent calendar. I see. Is appalling to someone who works in community development to hear that they did this. I mean, I know that this is one of the worst practices that you can do. Tôi mới hỏi bà Jill là bà có biết ở đây bà sinh hoạt như vậy, bà có biết miếng đất phía bên tay trái của bà đã bán đi từ lâu rồi, bà có biết không? Bà nói thật thì tôi lấy làm ngạc nhiên, tôi không biết miếng đất này đã bán. Và cho đến lúc mà tất cả các giới báo chí đưa những tin tức này thì tôi cảm thấy vô cùng you are so surprised, right? Shocked. Tôi ngạc nhiên chứ không phải là ngạc, tôi shocked là kinh khủng, tôi có từ shocked nó nặng hơn chữ surprise nhiều. So, and when you find out, what do you think about us? I was upset and I was angry because I knew the history of this park. I knew how hard the community had fought for this park. They had put up a petition with the city almost 40 years ago, and I was appalled that a city council would sell our property out from underneath us as citizens. And then to find out they didn't even put it out to fair market bid it made me sick to my stomach, and it really reminded me of the kind of corruption that can go on. Tôi cảm thấy rất là khó chịu vì tôi nghĩ rằng đây là một cái thành phần, miếng đất này là một cái nơi của công viên mà họ bán cái cách này âm thầm bằng cái chương trình gọi là consent calendar. Và có thể nói rằng đây là một cái tôi cảm thấy đau đớn trong người tôi khi tất cả cái sự việc này hình như được cấu kết với nhau. Tôi có thể nói cũng có thể đi đến một trong những cái vấn đề mà gian lận tham nhũng ở trong cái vấn đề bán miếng đất này.
Yeah, so first of all, did you ever think this place should not sell or should sell? I think it should never sell. This is public land, and we are one of the cities that has the fewest amount of acreage per 1,000 people in all of California. We have the least amount of open space, and especially in Orange County. So this is highly valuable land to those of us that know what it means to have open space in this central part of the county. Wow, thì tôi khi được biết cái này thì tôi có thể nói rất lấy làm khó chịu là vì sao? Vì tôi nghĩ rằng cái này không nên bán, không thể nào bán cái miếng đất này được. Vì sao? Vì thưa quý vị là mỗi người dân ở đây được quyền có một cái khoảng đất trống để sử dụng, để practice, để có thể nói để trong cái đời sống của họ. Nhưng cái miếng đất này không cần thiết phải bán, thế tại sao lại bán như vậy? Vâng. Thank you, Joe. That's a very good to let you can share the. But on the other hand, we research and we find out someone. I say someone, not officer from the council, and they say this place is a very danger, and there are so many homeless, bad element gather in here and make the city very difficult to deal with that issue. How about that, please? I think that's, in my language, there's a term that we use, BS. Just to be polite. It's not true. So I will tell you that one of the reasons I live here and that my neighbors own here is the highly active code enforcement we have run by Vicky and the highly active police department who do a really good job of policing. We even have a homeless liaison named Officer Roland. And I will tell you, that's not true. Yeah. And I will tell you again, I have pictures of this park going back 27 years. Yeah. Kính thưa quý vị, tôi có cái bức hình của cái công viên này, nó có thể nói đến với tôi gần 27 năm qua. Và khi tất cả những ai đưa ra những cái luận điệu như vậy thì cái điều này nó không thể nào chấp nhận được, vì chúng tôi có những cái sự liên hệ với cảnh sát, với sở bảo vệ môi trường ở đây và những cái thì không thể nào mà nói đây là cái tụ điểm không an ninh để mà chúng ta phải bán nó đi. Tôi không muốn xài một cái tiếng là gọi là BS, chắc quý vị biết BS là gì ở trên cái vô tuyến truyền hình này, nhưng mà kính thưa quý vị, thật không có thể mà nghĩ được tại sao phải bán cái miếng đất này. Wow, it's a very interesting. Tôi có hỏi bà là tại vì sao bà biết mà nên bán cái miếng đất này hay là không nên bán miếng đất này. Okay, so when you find out that, what are you going to do, Right now, I'm following the city council meeting minutes. And I'm following the investigation. So I want to make sure that if this is brought to the California Attorney General's attention, that I'm following it. And if it's not brought to the California Attorney General's attention, I'll personally bring it to the California Attorney General's attention. That's what I plan on doing as a citizen here. I find it that serious of a violation. Với tất cả một câu hỏi tôi hỏi, sau khi bà đã nghe được những cái chuyện bán miếng đất này thì với cá nhân của bà sẽ làm cái gì? Thì bà nói rằng hiện nay tôi keep follow up, tôi theo dõi tất cả những diễn biến của những cái quan chức có cái trách nhiệm về vấn đề bán cái miếng đất này, cũng giống như là cái sự trao đổi buôn bán này. Và có thể nói là hiện nay thì những cái công cuộc điều tra hoặc là investigate hoặc là theo dõi của District Attorney, tất nhiên là DA Office, là sở biện lý của quận Cam. Và riêng cá nhân tôi thì là bà Jill, bà nói là cá nhân tôi nếu mà District Attorney không có một cái hành động nào cụ thể nữa thì chúng tôi sẽ follow up và sẽ đi đến State Attorney, right? Yeah. Wow, it's kính thưa quý vị, đây là một trong những sự kiện mà chúng tôi có mặt ở đây. Chắc quý vị thấy cái miếng đất mà quý vị trước mặt đó là cái miếng đất đã được bán vào năm 2012. Và cái miếng đất này được bán bằng một cái hình thức content calendar, chúng tôi có thể gọi là quick claim. Và cái này đối diện chỉ có single organization được mua mà thôi, chứ không có ai được biết về vấn đề. It is correct, right? Quý vị đang cùng với chúng tôi qua phóng sự cộng đồng đặc biệt ngày hôm nay và có sự tham dự của một người công dân Hoa Kỳ, hiện là người công dân của thành phố Westminster. Bà Jill đã có một cái thời gian dài ở trên gần 40 năm với cái thành phố Westminster và có thể nói đây là quê hương của bà. So what you think about, if did you ever know how much they sold this park? Well, first of all, I didn't know they sold the park, but when I read how much they sold it for, and then again, it was under market value. So
That right there is highly suspicious. Why would you sell a beautiful piece of open parkland that belongs to me, the taxpayer, is highly valuable at under market value and no open bidding on it? I see. Tôi có hỏi bà có biết, theo dõi bà có biết cái giá tiền người ta bán miếng đất này bao nhiêu không? Thì bà nói sau khi được biết thì tôi có theo dõi và tôi được biết là cái giá tiền này nó dưới cái mức mà có thể nói thị trường nhà đất hiện nay đã vào cái thời điểm đó có. Cái điều cô ngạc nhiên tôi muốn hỏi là thế tại sao họ bán miếng đất của những người thụ thuế như chúng tôi với một cái giá tiền mà xuống dưới thấp với thị trường và đồng thời rằng là không có được cái sự gọi là công khai để cho tất cả những người được quyền mua cái miếng đất này. Oh, wow. I might understood, there's miếng đất này, this land has been sold by $100,000. I'm not the real estate. I don't know, on that kind of business, so I don't know, it's up or the down, Tôi không phải là nhà địa ốc, tôi không phải là bán thành, tôi không biết cái giá trị của miếng đất vào thời điểm này năm 2016 100.000 là như thế nào. Nhưng bà Real bà cho biết thì bà rất bất bình và bà cảm thấy rằng cái này không phải để mà bán với giá 100.000 đồng được. But another hand, they mentioned another reason, that's been we spend too much money to maintain this land. So that's been the city, don't have much fun, so we save the money, so we sold it, so we don't have to spend the money for this land. What do you think about that, Madame Joe? I don't think it's true. That park has been, unless that landlord has receipts of contribution that they paid for our city to maintain that property, that means our city employees have been maintaining that property. And when I drive by in the morning on Mondays and Wednesdays, I see our city employees out here cleaning up this park, picking up the trash, mowing the lawn, making sure the trash cans are emptied. I've never seen anybody in a private uniform personally taking care of this piece of land. I see. So I am highly suspicious and doubt that ever occurred, and I'd like evidence. Tôi có hỏi bà có một vài cái lý do để chúng ta có thể, thành phố họ có thể bán miếng đất này, vì họ nói là cái vấn đề gọi là maintenance, bảo tồn cái miếng đất này tốn kém cho thành phố trong lúc thành phố thiếu hụt ngân sách. Bởi thế đó là cái lý do để họ muốn bán miếng đất này. Nhưng tôi hỏi bà Jill thì bà nghĩ sao về cái vấn đề thành phố không có đủ tiền để maintenance này? Thì bà nói tôi thật là khó chịu vì tôi nghĩ những cái sự kiện này nó không đúng sự thật. Ngày nào tôi cũng đi ngang qua con đường này và tôi thấy nếu như miếng đất này cái công ty mà sở hữu đó họ không bao giờ họ chúng tôi thấy những nhân viên của thành phố đến đây để maintenance, bảo tồn cái công viên này là những người cũng làm trong cái công việc này để bảo vệ cái công việc này. Thành những cái điều họ nói thật là những cái điều nếu có là những điều hoàn toàn vô lý và chúng ta không thể chấp nhận được. Khi tôi được đặt câu hỏi với bà là về vấn đề bán miếng đất này vì chúng ta không thể là maintenance được. We come up with two reasons. First of all, that means the homeland. So you say, you mentioned your opinion. That means homeland doesn't make any difference for this place. Is correct? That's correct. There's not a homeless problem. This is not MacArthur Park. And, that's a well-known situation in LA. Yeah. And again, I'm quite familiar with it. If we see a problem, the city fixes it immediately. Yeah. Tôi đặt vấn đề là trong những cái phút vừa qua chúng tôi đã đặt vấn đề là việc trước tiên là vì vấn đề homeless, mà nói homeless không có cái vấn đề ở đây, tôi nhìn thấy ở đây không có một cái gì ảnh hưởng đến homeless. Nhưng mà bà nói nếu có homeless thì đó là vấn đề của thành phố phải sửa lại và phải control cái điều đó, fix cái điều đó. Chứ không thể nói homeless để rồi bán đất được, cái điều này thì không thể nào chấp nhận được. And another thing, you know the writing that this maintenance still belongs to the city. Is correct? It is correct. They say it still belongs to the city. When I have a problem with the park, including this corner, I call the city and it gets cleaned up. So, bà nói rằng tôi có hỏi đến vấn đề bây giờ, vấn đề mà bị bảo tồn cái này vẫn do thành phố. Bà nói rằng là có nhiều khi tôi gọi điện thoại đến thành phố bị những cái gì họ đến đây để họ bảo toàn cái đất này. Đó là hai lý do. First reason and second reason unacceptable. Đó là hai cái lý do mà không thể chấp nhận được. But right now, I know you are the resident, you are have so many activity, with the community here. So you think, in the case, the city want to sell this land, do everybody have a right to know? Do everybody have a right, to thinking about which organization, which city have a right to buy this place first?
Yes, we have a right to know. Yeah. There's actually laws on the book. There's laws on the book that says if you're going to sell surplus land in a city, Yeah. you have to follow certain procedures. Yeah. I don't think those procedures were followed, and I'll be researching it more to make sure that I'm clear on this. But Yeah. I'm fairly certain that I was never notified that this land was going to be sold. Là dĩ nhiên tất cả mọi người được cái quyền bình đẳng với nhau và tất cả mọi người được quyền phải là biết được khi nào miếng đất này nó bán và bán cho ai để làm gì, và mọi người được quyền có thể nộp đơn để mua miếng đất này. Nói thành thật, tôi ở đây nhưng mà tôi không bao giờ được thông báo là miếng đất này bán như thế nào và cái process như là cái thủ tục bán miếng đất này như thế nào. Thành cái điều này tôi không biết được. Đây là một cái sự kiện mà có thể nói rất nhiều cái câu hỏi. So you very doubtful about this process, right? I'm very doubtful. Every time something goes on at this park, including when they built that skate park, Yeah. the city sent us letters and told us about it. Yeah. Tôi rất nghi ngờ. Bà xài cái chữ doubt là tôi rất nghi ngờ về tất cả những cái sự kiện liên quan đến vấn đề bán miếng đất này. Nhưng quý vị thấy khi mà họ xây cái này thì họ cũng thông báo để notify cho tất cả mọi người biết, chứ không thể là keep silent như vậy được. Đó là một cái sự việc mà chúng tôi cũng thấy rằng là có nhiều cái vấn đề nghi ngờ, có thể nói không được rõ ràng trong vấn đề mua bán cái miếng đất này. Thank you, Madam Jill. I know you spend a time on the day weekend, a lot of things to do. Christmas coming very soon, but you sacrifice your time to coming with the outstation, and I strongly believe, it's a lot of, the people want to know this issue. So one more time, I want to say thanks so much. Chúng tôi cũng muốn gọi lời cảm ơn bà Jill, bà đã dành thời giờ cho đài truyền hình của chúng tôi. Có thể rất khó khăn mà quý vị đã biết rằng là mọi người đều phải chuẩn bị cho cái ngày lễ Noel đến đây, nhưng bà vẫn dành thời giờ vì bà nghĩ rằng tất cả mọi người được quyền biến và có thể nói sự kiện bán đất này như thế nào đối với thành phố Westminster. But on the other hand, I want to go to this issue. You think anyone have any relationship with the first person, the single person, buys this land? What do you think about that? I think I've heard rumors, but I don't have truth. Yeah. So I would feel neglectful if I said, I believed everything that someone told me in the press. But I would feel comfortable saying that it's worth the investigation to find out if there was a relationship, including political donations. Yeah. Even if they gave them office space, any of those, and if there's a PAC related to it, which is a political action committee, and those are easy enough to find in the public record. Yeah. Thật sự tôi hỏi bà có biết rằng có thể có những cái sự quen biết với nhau giữa cái người mua và thành phố, thành người bán cái này, thì bà nói rằng là nhiên tôi không biết rõ ràng, nhưng tôi vẫn có quyền nghi ngờ và tôi nghĩ rằng có những cái tin đồn ra, nhưng cũng giống như tất cả những cái political, gọi là relationship political, ví dụ như bán miếng đất này vì họ thành cái chủ mua miếng đất này cho tất cả những người ứng cử viên sử dụng cái văn phòng để làm việc gì, và chúng tôi nghĩ những cái điều này cần phải đưa ra ánh sáng. I well remember, on the meeting of the city had been taken place on the 13th October this year, and Mayor Gita is the one had been approved on that meeting to sell this land. And he say he have no contact, he have no anyone from this, the single personal buy this place. And thì tôi có nói cho bà Jill biết rằng là trong một cái buổi họp vào ngày 13 tháng 10 năm nay thì ông Tạ Đức Trí, một trong những người đã ký đã đồng ý trong không phải ký nhưng mà đồng ý approve cái vấn đề miếng bán đất này. Ông cho biết rằng ông không có cái sự liên hệ và không biết gì với những người mua miếng đất này. Thì đây là một cái vấn đề mà tôi nghĩ rằng ông Tạ Đức Trí, thị trưởng, cần cho biết rõ ràng hơn, vì cũng có thể nếu một mai đó họ investigation và họ thấy rằng ông đã có nhận quà hoặc là đã quen biết thì đây là cái vấn đề rất khó khăn cho ông thị trưởng lúc này. Quý vị đang cùng với chúng tôi qua buổi gặp gỡ với bà Jill, một trong những cư dân của thành phố Westminster liên quan đến vấn đề miếng đất đã được bán cho First Bank trong những ngày tháng vừa qua năm 2016. Và chúng tôi trở lại với quý vị trong giây lát.